Trong phần trước, hành trình âm nhạc của loài người đã đi qua các thời kỳ, từ âm nhạc nguyên thủy, cổ đại sang trung cổ và dừng lại ở cuối thời kỳ phục hưng. Với sự hội tụ của những diễn biến xã hội, triết học và khoa học công nghệ, sẵn sàng cho lịch sử âm nhạc bước sang một thời kỳ mới. Một thời kỳ bản lề và đỉnh cao quan trọng trong lịch sử âm nhạc loài người. Đó là thời kỳ Baroque, tiền cổ điển và thời kỳ âm nhạc cổ điển Viên. Trong chuỗi hành trình này, chúng ta sẽ gồm thời kỳ Baroque, kéo dài từ khoảng năm 1600 đến năm 1750, và cả giai đoạn ngắn tiếp theo, thường được gọi là tiền cổ điển, khoảng từ năm 1720 đến năm 1760, vào cùng một chặng phát triển của lịch sử âm nhạc. Bởi trong suốt giai đoạn ấy, tư duy âm nhạc phức điệu vẫn tiếp tục giữ vai trò chủ đạo. Trong giai đoạn này, giai cấp tư sản dần phát triển mạnh mẽ. Trong khi đó, các vương triều châu Âu cũng bắt đầu bảo trợ rộng rãi cho nghệ thuật và âm nhạc. Chính điều ấy đã tạo nên một thời đại Baroque đầy xa hoa và tráng lệ. Nghệ thuật Baroque mang trong mình vẻ đẹp hùng vĩ, bi tráng và giàu kịch tính. Thời kỳ Baroque và tiền cổ điển đã chứng kiến những thay đổi rất lớn trong lịch sử âm nhạc phương Tây. Nhiều hình thức âm nhạc mới liên tiếp ra đời và nhanh chóng khẳng định vị trí của mình. Trong đó, nhạc kịch, opera dần trở thành một loại hình nghệ thuật lớn, bao gồm opera seria, mang tính trang trọng, quý tộc. Dần về sau, opera buffa, gần gũi, hài hước hơn với đời sống thường dân, cũng bắt đầu phôi thai. Bên cạnh đó, thanh xuyến kịch, oratorio và cantata, thể loại vốn khởi nguồn từ những bản lãnh xướng thính phòng tinh tế, cũng phát triển mạnh mẽ. Trong lĩnh vực khí nhạc, nhiều hình thức mới dần định hình rõ nét: sonata, concerto và fugue. Đồng thời, hệ thống điều thức trưởng, thứ cũng bắt đầu giữ vai trò thống trị trong tư duy âm nhạc phương Tây. Trong thời kỳ ấy, nghệ thuật âm nhạc Baroque đã đạt tới đỉnh cao rực rỡ, và ở trung tâm của thời đại đó là Johann Sebastian Bach, một trong những thiên tài vĩ đại nhất của lịch sử âm nhạc phương Tây. Bach đã đưa nghệ thuật phức điệu, đặc biệt là fugue, lên tới đỉnh cao hoàn mỹ. Những dòng giai điệu độc lập, đan xen, đối thoại và hòa quyện với nhau một cách kỳ diệu. Trong khi đó, Georg Friedrich Händel lại mang đến một màu sắc hoàn toàn khác. Đó là sự hùng tráng, đồ sộ và đầy tính anh hùng, đặc biệt trong những tác phẩm thanh xướng kịch, oratorio. Trong khi đó, ở phương Đông, âm nhạc vẫn tiếp tục phát triển theo những truyền thống riêng biệt. Trọng tâm chủ yếu vẫn là âm nhạc cung đình và âm nhạc dân gian. Trong giai đoạn này, âm nhạc phương Đông hầu như chưa chịu ảnh hưởng trực tiếp từ phương Tây, ngoại trừ một vài giao thoa nhỏ xuất hiện trong các cung đình. Tại Trung Quốc, bước sang thời kỳ nhà Thanh, côn khúc, kunku tiếp tục duy trì vị thế đỉnh cao của mình, đạt đến độ chín muồi tuyệt đối về nghệ thuật kịch nghệ cổ điển. Đây là một loại hình opera cổ nổi tiếng bởi sự tinh tế, nhẹ nhàng và giàu tính thi ca. Sáo ngang giữ vai trò nhạc cụ nổi bật trong nhiều tác phẩm. Trong khi đó, nếu như tại các cung điện phương Tây, tiếng đàn harpsichord mang âm sắc lộng lẫy, giòn giã, đang là nhạc cụ dẫn dắt mọi vũ điệu hoàng gia, thì ở phương Đông, thế giới tư tưởng như Cầm Đạo ở Trung Quốc lại tìm thấy sự đồng điệu trong không gian tĩnh mịch. Tiếng đàn cổ cầm chậm rãi, sâu lắng, trở thành phương tiện để bậc quân tử tu thân và đối thoại với thiên nhiên. Âm nhạc cung đình Trung Hoa vẫn duy trì vẻ trang nghiêm với những dàn nhạc lớn phục vụ các nghi lễ triều đình. Tại Nhật Bản, đàn shamisen, một loại đàn 3 giây, dần trở nên phổ biến. Nó trở thành nhạc cụ quan trọng trong các sân khấu kabuki và bunraku, nghệ thuật múa rối truyền thống Nhật Bản. Trong khi đó, nogaku, âm nhạc của sân khấu No, tiếp tục được gìn giữ và phát triển. Các tác phẩm dành cho đàn koto, được gọi là sokyoku, cũng ngày càng phát triển mạnh mẽ. Đặc biệt là những đóng góp của Yasuhashi Kangyo, người đã cải tiến một dạng âm giai ngũ cung mới, thường được biết đến với tên gọi Hirajoshi. Âm giai ấy tạo nên màu sắc âm nhạc đậm chất thiền định, hoài cổ và rất đặc trưng của Nhật Bản.
Tại Việt Nam, dưới thời Hậu Lê, âm nhạc truyền thống cũng phát triển mạnh mẽ. Sự phân hóa giữa âm nhạc cung đình và dân gian ngày càng rõ rệt. Ca trù dần trở thành một loại hình nghệ thuật quan trọng. Trong đời sống dân gian, những nhạc cụ như đàn bầu, đàn nhị, sáo trúc và đàn nguyệt được sử dụng rộng rãi. Trong khi đó, âm nhạc lễ nghi cung đình tiếp tục được củng cố và phát triển. Ở nhiều quốc gia Đông Nam Á khác, các dàn nhạc ngũ âm cũng dần phát triển mạnh mẽ, phục vụ cho các nghi lễ cung đình và tôn giáo. Tuy nhiên, đến cuối thời kỳ Baroque, nhạc kịch Ý, đặc biệt là opera seria, dần rơi vào khủng hoảng. Những màn phô diễn kỹ thuật thanh nhạc ngày càng trở nên cầu kỳ, nhưng lại xa rời cảm xúc thật và đời sống con người. Trong khi đó, phong trào triết học ánh sáng bắt đầu lan rộng khắp châu Âu. Một thời đại mới đề cao lý trí, sự rõ ràng và tinh thần nhân văn. Âm nhạc vì thế cũng bắt đầu đòi hỏi một sự thay đổi, hướng tới sự cân đối, hài hòa và giản dị hơn. Đó chính là những dấu hiệu đầu tiên mở đường cho một thời đại âm nhạc mới. Thời kỳ cổ điển Viên. Thời kỳ cổ điển Viên ra đời trong bối cảnh châu Âu đang bước vào một thời đại biến động lớn. Đó là thời đại của triết học ánh sáng và của những cuộc cách mạng tư sản làm thay đổi lịch sử châu Âu. Con người bắt đầu đặt niềm tin vào lý trí, tự do và tiến bộ. Tinh thần ấy cũng nhanh chóng lan tỏa vào âm nhạc. Âm nhạc không còn chỉ để giải trí hay phục vụ cung đình, mà còn gắn liền với lý tưởng đấu tranh, niềm tin vào chiến thắng của lý trí và tinh thần lạc quan của con người thời đại mới. Trong giai đoạn này, thành Viên, thủ đô của nước Áo, dần trở thành trung tâm âm nhạc lớn nhất châu Âu. Trong thời kỳ cổ điển Viên, âm nhạc chủ điệu, homophony, dần vươn lên trở thành tư duy âm nhạc giữ vai trò trung tâm. Một giai điệu chính rõ ràng, nổi bật và dễ ghi nhớ hơn, được nâng đỡ bởi phần hòa âm phía dưới. Âm nhạc thời kỳ này theo đuổi vẻ đẹp của sự cân đối, hài hòa và mạch lạc. Các tác phẩm được xây dựng với cấu trúc chặt chẽ, rõ ràng và đầy tính logic. Trong giai đoạn ấy, hình thức sonata dần được hoàn thiện, và từ đó, thể loại giao hưởng, symphony cũng phát triển mạnh mẽ, trở thành một trong những hình thức đồ sộ và quan trọng nhất của âm nhạc cổ điển phương Tây. Và cũng chính trong thời kỳ này, âm nhạc cổ điển Viên đã sản sinh ra 3 tên tuổi vĩ đại nhất của lịch sử âm nhạc phương Tây. Joseph Haydn, người thường được xem là cha đẻ của giao hưởng. Ông đặt nền móng cho hình thức symphony hiện đại, với cấu trúc chặt chẽ, cân đối và đầy tính logic. Tiếp theo là Wolfgang Amadeus Mozart, một thiên tài âm nhạc toàn năng. Âm nhạc của Mozart vừa tinh tế, thanh thoát, vừa giàu cảm xúc và vẻ đẹp nhân văn, đặc biệt trong những vở nhạc kịch bất hủ như Đám cưới Figaro. Và rồi, Ludwig van Beethoven xuất hiện. Người đã đưa âm nhạc vượt ra khỏi vẻ đẹp cân bằng của thời kỳ cổ điển, để chạm tới những chiều sâu mãnh liệt hơn của cảm xúc và tư tưởng con người. Trong các bản giao hưởng của mình, Beethoven đã khắc họa một tinh thần mạnh mẽ, đấu tranh, anh hùng và chiến thắng. Âm nhạc thời kỳ này đặc biệt đề cao cấu trúc, hòa thanh và nghệ thuật giao hưởng. Vào nửa sau thế kỷ 18 và đầu thế kỷ 19, châu Âu bắt đầu bước vào một thời kỳ đầy biến động và khám phá mới. Các nghệ sĩ và nhà soạn nhạc châu Âu ngày càng bị cuốn hút bởi những vùng đất xa lạ ngoài thế giới quen thuộc của mình. Từ đó, một xu hướng nghệ thuật mới dần hình thành. Đó là chủ nghĩa phương Đông, exoticism. Những âm thanh mang màu sắc Thổ Nhĩ Kỳ, Ba Tư hay Trung Hoa bắt đầu xuất hiện trong các tác phẩm âm nhạc châu Âu. Không hẳn để tái hiện chính xác nền âm nhạc phương Đông thực sự, mà chủ yếu nhằm tạo nên cảm giác mới lạ, bí ẩn và đầy quyến rũ đối với khán giả châu Âu thời bấy giờ. Đó cũng là lần đầu tiên hai dòng chảy âm nhạc Đông và Tây bắt đầu phản chiếu hình ảnh của nhau một cách rõ nét hơn trong lịch sử âm nhạc thế giới. Trong khi đó, ở phương Đông, Trung Quốc bước vào thời kỳ cực thịnh dưới triều đại nhà Thanh. Và cũng trong giai đoạn ấy, kinh kịch Peking Opera dần hình thành và phát triển rực rỡ. Loại hình sân khấu này kết hợp
ca hát, vũ đạo, đối thoại và cả võ thuật truyền thống. Không chỉ là âm nhạc, kinh kịch còn trở thành một thế giới nghệ thuật tổng hợp, mang đậm bản sắc văn hóa Trung Hoa. Trong khi đó, âm nhạc cung đình tiếp tục được chuẩn hóa và duy trì một cách nghiêm ngặt bên trong triều đình nhà Thanh. Tại Việt Nam, giai đoạn cuối thời Hậu Lê, qua thời Tây Sơn và bước sang đầu triều Nguyễn, âm nhạc truyền thống tiếp tục phát triển mạnh mẽ trong cả cung đình lẫn đời sống dân gian. Dưới triều Nguyễn, đặc biệt từ thời vua Gia Long và Minh Mạng, nhã nhạc cung đình được chú trọng xây dựng một cách bài bản, quy củ và đầy tính tôn nghiêm. Đây không chỉ là âm nhạc phục vụ triều lễ, mà còn trở thành biểu tượng cho uy nghi và trật tự của vương triều. Trong khi đó, ở đời sống dân gian, nhiều loại hình nghệ thuật truyền thống cũng phát triển mạnh mẽ. Từ các làn điệu dân ca, những điệu múa dân gian, cho tới hát bội hay còn gọi là hát tuồng. Tất cả đều phản chiếu đời sống tinh thần và bản sắc văn hóa của người Việt thời bấy giờ. Nhân rồi, những biến động dữ dội của lịch sử châu Âu đã dần làm lung lay niềm tin lạc quan của thời đại ánh sáng. Sau các cuộc cách mạng và cùng với sự phát triển đầy khắc nghiệt của chủ nghĩa tư bản, nhiều lý tưởng đẹp đẽ bắt đầu tan vỡ. Con người ngày càng cảm thấy hoài nghi, cô độc và bất an hơn trước thế giới đang đổi thay. Trong bầu không khí ấy, các nghệ sĩ không còn muốn bị gò bó trong những khuôn mẫu cân đối và chặt chẽ của thời kỳ cổ điển. Họ khao khát được tự do bộc lộ những cảm xúc sâu kín và mãnh liệt hơn của nội tâm con người. Và từ đó, một thời đại âm nhạc mới dần xuất hiện, thời kỳ lãng mạn.